Thương nhớ 12, tác giả Vũ Bằng. Tự hôn. Thoạt đầu ai cũng tưởng chẳng làm sao, cùng là đất nước đi đâu mà chẳng thế. Từ Bắc vào Trung, đâu đâu lại không có những con mắt nhìn vào những con mắt mà như gói ghém cả một trời thương. Lại chẳng có những miệng cười không nói ra lời mà hàm xúc biết bao duyên thắm. Vậy mà không, lòng người xa nhà y như thể là khúc gỗ bị mối ăn, mục nát từ lúc nào không biết. Trông bề ngoài thì không có gì khác lạ, nhưng cầm một cánh hoa khẽ đập thử vào mà xem. Tiếng gỗ kêu nghe mệt mỏi, u buồn. Mà nếu gõ mạnh thêm chút nữa, ta sẽ thấy gỗ vỡ tan, để lộ ra những tảng mục lỗ chỗ như tổ ong, tiết ra một thứ bụi vàng hanh hao, nhạt nhẽo. Con tim của người khách tương tư cố lý cũng đau ốm y như là gỗ mục. Sài Gòn, Phú Lâm, Bình Lợi, Chợ Lớn, lồ ồ, vui quá. Cứ uống rượu mạnh thế này, nghe con hát đàn vừa múa vũ vừa ca, lại cặp kè với gái hơ hớ như trăng mới mọc thế này, thì sao lại có thể rầu rĩ được. Ấy vậy mà một buổi chiều chợ gió kia, ngồi cúi xuống lòng đường để hỏi chuyện tim mình, ta cảm như có hàng ngàn vạn con mọt nhỏ li ti vừa rung cánh o o, vừa đục khoét con tim bệnh tật. Và tự nhiên ta có cảm giác rằng thân thể ta không biết từ lúc nào đã bị mối sâu và đang đi đến chỗ mọt ruỗng rã rời tan nát. Một nỗi buồn xe sắt xâm chiếm đầu óc ta. Buồn thì ngâm thơ: biệt ly ai kể xiết lời, vì hoa cách mặt cho người thương tâm. Người đưa rượu hỏi thăm bành trạch, kẻ say trăng tìm khách đào chung. Nào ai trang điểm màu thu, hoa vàng chén bạc tạc thù với ai. Miền Dữ Lĩnh tin mai gắn bó, đỉnh Cô Sơn mối gió đợi chờ. Muốn mang chén rượu câu thơ, lạnh lùng trong tuyết hững hờ dưới trăng. Ngâm thơ lại càng buồn, mình chán nản không để đâu cho hết. Sự chán nản không tên tuổi, không lý do, vì có muốn nói ra với người ở cạnh cũng không thể được. Tại sao lại buồn? Tại sao lại chán? Không biết tại làm sao cả. Người bạn mây nước gặp gỡ ở phương trời, hiểu sao được những nỗi u uẩn đó, nên người xa nhà chẳng buồn nói ra làm gì. Gió về đêm lạnh tê tê, nước đập vào bờ rào rạt, và ở bên nước nào người ta cũng khổ, thương nhau, muốn an ủi lẫn nhau mà không dám nói, hay không biết nói ra thế nào. Người đẹp chỉ còn biết cúi đầu xuống thở dài, còn người đàn ông thì im lặng, đưa cặp mắt như mất thần, nhìn vào bóng đêm mịt mù, có tiếng dế kêu run khóc. Cái buồn, cái chán cứ như thế mà kéo lê thê ra mãi, cho tới một ngày kia,
đang ngồi trong một tiệm ăn hẻo lánh ở trên sông Tân Thuận. Trận mưa đầu mùa trút nước xuống phố phường. Những người Bắc Việt ngồi ở những bàn ăn gần đó nhìn mưa, mà thấy thẫn thờ, mà thấy bơ vơ. Tưởng chừng như không thể chịu đựng nổi bầu không khí nặng nề lúc đó, bèn kiếm một câu gì để nói. Một người bảo: ở Bắc có lẽ bây giờ cũng mưa đầu hè rồi đấy nhỉ. Một người khác: thế nhưng mưa ở Bắc nó khác kia bà ạ. Một người khác nữa: cái gì cũng khác hết. Thôi đừng nói nữa, tôi muốn khóc đây. Người bạn phương trời liếc nhìn ông bạn trai đứng cạnh. Hai người im lặng chẳng nói, vì nói chẳng ra lời. Nhưng cùng cảm thấy như có một thứ điện kỳ lạ truyền cảm đi khắp người. Thì ra, không cần nhiều, chỉ một câu nói rất tầm thường và một buổi chiều mưa gió đều hiu cũng gợi lên được những ấn tượng rầu rĩ trong một tấm lòng có mối sâu. Người ta nhớ nhà, nhớ cửa, nhớ những nét mặt thương yêu, nhớ những con đường đã đi về năm trước, nhớ người bạn chiếu chăn dắt tay nhau đi trên những con đường vắng vẻ ngào ngạt mùi hoa xoan, còn thơm mát hơn cả hoa cau, hoa bưởi. Người ta nhớ heo may, giếng vàng. Người ta nhớ cá mè, rau rút. Người ta nhớ trăng bạc, chén vàng. Nhớ quá. Bất cứ cái gì của Hà Nội cũng nhớ. Bất cứ cái gì của Bắc Việt cũng nhớ. Nhớ từ cánh đồng lúa con gái mơn mởn nhớ đi. Nhớ từ tiếng hát của người mẹ ru con buổi trưa hè mà nhớ lại. Nhớ hoa sấu rụng đầu đường Hàn Trông. Nhớ quả bàng ở Hải Hậu rụng xuống bờ sông Đào. Nhớ sen linh đường thơm ngào ngạt cả bầu trời mà nhớ lên. Nhớ nhãn Hưng Yên, vải Vụ Bản, cá anh Vũ Việt Trì, na láng, bưởi Vạn Phúc, cam Bố Hạ, đào Sapa mà nhớ xuống. Nhớ không biết bao nhiêu. Nhớ bát canh rau sắn Chùa Hương. Nhớ khóm tiễn Xuân La trồng ở bên Dậu Trúc. Nhớ mưa bụi, vợ chồng nửa đêm thức giấc đi uống một ly rượu ấm ở Cao Lâu. Nhớ những buổi trưa hè có ve sầu kêu rền rền. Nhớ luôn cả những cô gái thổ cưỡi ngựa thồ đi trong rừng có những cánh hoa đào rơi lả tả nơi vai áo. Càng nhớ như vậy thì càng yêu Hà Nội biết bao nhiêu, lại càng say đắm Bắc Việt biết bao nhiêu. Hà Nội, Bắc Việt của một ngày xa xưa ơi! Bây giờ liễu ở Hồ Gươm có còn xanh mươn mướt như hồi ta bước ra đi? Những chồi sơn trúc, thạch hương ở Nghi Tàm có còn chứa phong quang như cũ? Núi Nùng ra sao? Hồ Tây thế nào? Con đường bách thảo thơm nước mùi lan tây. Hàng đêm, ta vẫn cùng đi với người vợ bé nhỏ, bồng con ở trên tay, để đi đến thăm người bạn sống cô trích ở trong vườn bìm bịp bây giờ ra thế nào. Trên con đường phố Thọ, Yên Bái, Lào Cai, các đồn điền cam quýt ở hai bên bờ sông Thao vẫn tốt tươi như cũ, và các cô con gái ngăm ngăm da nâu có còn nắm lấy tay các khách du mà ví von ca hát không cho về. Ở trước cửa chợ Đồng Xuân có còn chăng những hàng nước chè tươi? Ở chợ Hôm, những hàng phở gánh bán cho khách ăn đêm. Và ở trên khắp nẻo đường, những người đội thúng
cầm một chiếc đèn dầu ở tay, lặng lẽ đi trong đêm giao giò dày. Nhớ không biết chừng nào là nhớ, nhớ sao nhớ quá thế này. Thì ra cái người nhớ Hà Nội, nhớ Bắc Việt cũng như thể là chàng trai nhớ gái. Bất cứ thấy ai cũng tưởng ngay đến người thương của mình và đem ra so sánh, thì bao nhiêu người đẹp ở trước mắt đều kém người thương mình hết. Ai bảo kẻ vắng mặt chịu thiệt thòi? Tôi thấy rằng càng vắng mặt bao nhiêu thì lại càng thương gấp bội. Chỉ có kỷ niệm là đẹp thôi, chứ hiện tại bao giờ cũng kém phần tươi tốt. Nhưng thương nhớ cách mấy đi nữa thì có níu quá khứ lại được đâu. Tại sao lại không chịu yên vui với hiện tại? Tiếc nuối làm gì vô ích. Lịch sử không đứng yên một chỗ bao giờ. Cái đã đi là cái đã mất, đành vậy. Lấy hiện tại so sánh với quá khứ, e bị chủ quan mà có sự bất công. Tôi cũng biết có sự bất công, khó tránh. Tôi yêu Hà Nội quá, tôi nhớ Bắc Việt nhiều, nên bao nhiêu cái đẹp, cái hay ở trước mắt, tôi thấy mất cả ý nghĩa đi. Có lẽ đó là một sự bất công to lớn. Nhưng yêu bao giờ mà lại chẳng bất công như thế. Tôi yêu mến luôn cả sự bất công đó. Và trong 12 tháng, với 12 cuộc đổi thay của tiết trời, 12 sự rung động uyển chuyển của năm tháng, của chim muông, của sắc đẹp, của hoa lá, của thương yêu, tình tứ, tôi cảm ơn sự bất công đã cho tôi nhìn thấy rõ lòng tôi yêu thương Hà Nội đến chừng nào. Hà Nội ạ, à, ngày xưa con gái quan thừa tướng ngồi ở trên lầu cao nghe tiếng hát anh lái đò mà mê. Nhưng vì không duyên kiếp nên hai người không lấy được nhau. Anh lái dong con đò ra khơi, đánh đắm đò mà chết, rồi nhập hồn vào một cây bạch đàn. Quan thừa tướng thấy cây đẹp, sai đẵn về tiện thành bộ đồ trà tuyệt đẹp. Mỗi lần cô gái cầm chén trà lên uống thì lại thấy hình bóng anh lái đò hiện lên trong chén trà. Không cầm lấy chén thì thôi, hồ cầm lấy chén lại thấy người hò hoan. Bây giờ người xa cách Bắc Việt lâu ngày cũng vậy. Ăn một tô hủ tiếu thì nhớ đến phở Bắc chính cống, ăn vào một buổi sáng rét căm căm. Trông thấy cua bẻ thì lại nhớ bát canh cua đồng nấu với rau rút và khoai sọ. Gặp một ngày bão rớt thì lòng lại buồn rười rượi, nhớ đến thu sơ với gió may hoa vàng. Trời tháng ba nhớ hội hè đình đám, con gái hát ví nghe thật là hay, đàn ông đánh vật xem mà sướng mắt. Tháng bảy nhớ mưa ngâu rả rích, buồn như lòng người quê phụ nhớ chồng. Tháng tám cũng thường bánh trung thu, cũng có đèn, nhưng lại nhớ trăng cổ ngư và thèm cái cảnh tưng bừng nhộn nhịp ở hàng gai, hàng đào, hàng mã. Tháng một nhớ đến gió ở đọi đẹp lúc tàn cư, mặc áo trấn thủ ngoài, khoác vá rơ đi như muốn bay lên trời
mà miệng vẫn không ngớt ngâm bài Tây Tiên. Tháng chạp, nhớ những con đường ẩm ướt, nhớ mưa phùn rét căm căm. Hai vợ chồng lên Đông Hưng Viên, ăn một bát tam xà đại hội, khói bốc lên nghi ngút. Mỗi tháng lại có những cái đẹp não nùng riêng, những nỗi nhớ nhung riêng. Mỗi cảnh bày ra trước mắt mình lại nói lên những niềm thương yêu cũ. Làm thế nào mà giữ mãi ở trong lòng cho được? Tôi ghi lại thương nhớ 12, không nhằm mục đích gì cao rộng, chẳng qua chỉ là đánh dấu những ấn tượng hiện ra trong trí óc. Những buổi mây chiều gió sớm, sầu biệt ly vơi sáng đầy chiều, thâu nhận được trong khi lạc bước trên những nẻo đường chật ních những người bận rộn bên cạnh, những ngoại kiều ăn mặc như phường chèo, nói líu lố buồn nỗi khó nghe. Ới những người thiên lý tương tư, nếu bất ngờ những dòng sau đây có lạc vào tay bạn, mà thấy nói được lên một mối cảm hoài của bạn vẫn chất chứa ở bên lòng. Thế là kẻ viết bài này đấy là mãn nguyện lắm rồi. Đời mà có một người vui cái vui của mình, buồn cái buồn của mình, chẳng là đủ rồi sao? Có tâm sự trong lòng, lặng nhìn nhau không nói mà cùng cảm biết, thế chẳng là đủ rồi sao? Thôi, bây giờ mặc cho ngòi bút đưa đi, đến đâu hay đó.